Bộ phim mới của Triệu Lệ Dĩnh đã gây tranh cãi ngay cả trước khi ra mắt đầu năm 2026. Bộ phim truyền hình cổ trang được mong chờ nhất những sự kiện lớn ở một thị trấn nhỏ chính thức công bố ngày phát hành. Tuy nhiên, một chủ đề đang thịnh hành đã ngay lập tức làm giảm bớt sự kỳ vọng của mọi người. Bộ phim này, với sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh và Hoàng Hiểu Minh, được chuyển thể từ một câu chuyện có thật và sở hữu một ekip sản xuất xuất sắc. Tuy nhiên, vào ngày công bố ngày phát hành, điều đứng đầu các tìm kiếm thịnh hành không phải là màn trình diễn đột phá của nữ diễn viên chính, cũng không phải là câu chuyện lịch sử hoành tráng, mà là tác phẩm cuối cùng của Chu Doan Doan sắp được phát sóng. Chu Doan Doan, một nữ diễn viên xuất sắc đã qua đời vì ung thư vào tháng 5 năm 2025, từng đóng vai phụ Gao Xoe Mây trong bộ phim Những Chuyện Lớn ở Thị Trấn Nhỏ. Đây quả thực là tác phẩm cuối cùng bà hoàn thành trước khi qua đời. Tuy nhiên, nhóm sản xuất và bộ phận tiếp thị lại tập trung vào việc sử dụng nhãn hiệu này để quảng bá rầm rộ, gây ra một làn sóng phản đối dữ dội. Cư dân mạng vô cùng phẫn nộ, lên án hành vi này là kiếm lợi từ nỗi đau khổ của con người và lợi dụng người đã khuất. Lẽ ra đây phải là một dịp vui vẻ khi một tác phẩm được giới thiệu đến công chúng, nhưng rồi nó lại biến thành một cơn bão dư luận về vấn đề đạo đức và lợi nhuận. Bộ phim truyền hình Những Sự Kiện Lớn ở Một Thị Trấn Nhỏ thực sự khá thú vị. Bộ phim kể câu chuyện có thật về những người nông dân ở Long Gang, Ôn Châu gây quỹ xây dựng thành phố vào những năm 1980 và tác phẩm gốc thậm chí còn đoạt giải thưởng dự án năm 1. Các diễn viên chính đã nỗ lực rất nhiều để bộ phim này thành công. Triệu Lệ Dĩnh đã hoàn toàn thay đổi hình tượng của mình vào vai một cán bộ bình dân không trang điểm. Cô cũng cắt đi mái tóc dài mà mình đã để suốt 7 năm, dậy lúc 4 giờ sáng để luyện giọng địa phương, thậm chí còn chạy chân trần trên bãi biển đầy sỏi đến chảy máu chân. Hoàng Xeo Minh cũng đã cố gắng hết sức để rũ bỏ hình tượng CEO độc đoán, giảm hơn 10 kg, nhuộm da và để râu, tất cả nhằm phù hợp hơn với vai diễn. Đạo diễn là Sun Hao, người từng đạo diễn Niềm Vui Cuộc Sống, biên kịch là Doan Keping, người đã viết Như Dòng Sông Chảy, còn nhà quay phim và thiết kế trang phục cũng đến từ ekip đứng sau các bộ phim truyền hình ăn khách như Cơn Bão và Mùa Dài. Theo mọi đánh giá, đây là một bộ phim truyền hình nghiêm túc hướng đến sự xuất sắc, nhưng thật không may, bước đầu tiên trong quá trình quảng bá đã đi sai hướng. Cô Chu Doan Doan là một nữ diễn viên rất đáng kính. Cô được chẩn đoán mắc bệnh ung thư vào năm 2020, nhưng trong quá trình quay phim Những Điều Lớn Lao ở Một Thị Trấn Nhỏ, cô đã giấu kín bệnh tình của mình với đoàn làm phim và nhất quyết hoàn thành tất cả các cảnh quay của mình. Quá trình quay phim kết thúc vào ngày 1 tháng 5 năm 2025. Và chỉ 16 ngày sau đó, bà qua đời vì bệnh tật ở tuổi 51. Sự tận tâm và kiên cường của bà đã nhận được sự ngưỡng mộ và tiếc thương từ vô số đồng nghiệp và khán giả. Đó là lý do tại sao việc công bố ngày phát hành lại tập trung quá nhiều vào nhãn tác phẩm được xuất bản sau khi tác giả qua đời, lại khiến người ta cảm thấy đặc biệt khó chịu và nản lòng. Nhiều tài khoản tiếp thị đã sử dụng nội dung gần như giống hệt nhau để đồng loạt quảng bá chủ đề này. Kiểu quảng bá theo kiểu dây chuyền sản xuất này thiếu đi sự thảo luận về diễn xuất và phân tích nhân vật. Tất cả những gì còn lại chỉ là sự khai thác lặp đi lặp lại điểm bi kịch của màn trình diễn cuối cùng. Một cư dân mạng tinh ý chỉ ra, nếu Chu Doan Doan còn sống, liệu ekip sản xuất có còn quan tâm đến cô ấy nhiều như vậy trong khâu quảng bá không? Phát biểu này đã vạch trần bản chất đạo đức giả của kiểu tiếp thị này. Đây không phải là sự tôn vinh những thành tựu nghệ thuật của một nữ diễn viên, mà là sự lợi dụng trắng trợn lòng thương cảm của công chúng dành cho người đã khuất để thu hút lượng truy cập khổng lồ trên mạng. Đây không phải là lần đầu tiên Chu Doan Doan bị lợi dụng để quảng bá hình ảnh kể từ khi qua đời. Ngay từ cuối tháng 5 năm 2025, ai đó đã công khai một thứ được cho là lá thư cuối cùng, và sau đó, một số nhà bán lẻ đã bày bán loại bút máy giống hệt như vậy, thậm chí một số công ty tang lễ còn chỉnh sửa ảnh của bà ấy vào quảng cáo của họ. Giờ đây, khi loạt phim đã được lên lịch phát hành, vụ việc này chắc chắn là một cú sốc thứ hai đối với người đã khuất. Tác động tiêu cực của sự cố này có hiệu ứng dây chuyền. Trước hết, những người bị ảnh hưởng trực tiếp nhất chính là gia đình, bạn bè và tất cả người hâm mộ của cô Chu Doan Doan. Mọi người nhớ đến cô ấy vì nhớ tài năng diễn xuất và cá tính của cô ấy, chứ không phải vì họ đã lợi dụng cô ấy như một công cụ tuyên truyền. Thứ hai, những người vô tội bị liên lụy bao gồm Triệu Lệ Dĩnh, Hoàng Hiểu Minh và toàn bộ dàn diễn viên cùng đoàn làm phim. Các diễn viên chính đã nỗ lực hết mình cho vai diễn, và công sức của toàn bộ đội ngũ hậu trường đã bị lu mờ bởi chiến dịch marketing thất bại này. Một cư dân mạng bình luận, công sức của các diễn viên chính đã bị hủy hoại hoàn toàn bởi chiến dịch marketing tồi tệ này. Những tiếng nói cực đoan hơn thậm chí đã bắt đầu tấn công chính các diễn viên, cho rằng họ đã dung túng cho hành vi này. Đây là một thảm họa hoàn toàn không đáng có. Diễn viên thường chỉ chịu trách nhiệm về phần diễn xuất, chiến lược quảng bá do công ty sản xuất và công ty quảng bá quyết định. Vì cả Triệu Lệ Dĩnh và Trương Nguyên Nguyên đều là diễn viên, nên chắc chắn Triệu Lệ Dĩnh sẽ không muốn thấy tiền bối của mình bị đẩy vào tâm điểm chú ý theo cách này. Những năm gần đây,
Hwang Xiaoming đã nỗ lực rất nhiều để thay đổi hình tượng của mình và bộ phim này cũng là một cơ hội quan trọng đối với anh ấy. Những nỗ lực chuyên môn của họ xứng đáng được ghi nhận và tôn trọng, chứ không phải bị nhấn chìm bởi những lời chỉ trích. Hơn nữa, tác phẩm chịu thiệt hại nặng nề nhất lại chính là bộ phim truyền hình Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn, một tác phẩm lẽ ra có thể nhận được nhiều lời khen ngợi nhờ kịch bản chắc chắn, khâu sản xuất xuất sắc và diễn xuất của các diễn viên đã mất đi đáng kể thiện cảm của công chúng ngay cả trước khi ra mắt. Sự chú ý của khán giả đã bị chuyển hướng một cách cưỡng ép từ bộ phim này kể một câu chuyện hay sang hành vi xấu xa của ekip sản xuất. Tư duy đen và đỏ vẫn là đỏ trong giao thông có thể mang lại sự nổi tiếng trong ngắn hạn, nhưng về lâu dài, nó làm suy yếu nghiêm trọng uy tín của tác phẩm và lòng tin của khán giả. Chúng ta không thể không tự hỏi, tại sao lại tồn tại những chiêu trò tiếp thị phản cảm như vậy? Nguyên nhân gốc rễ nằm ở vấn đề lâu đời của tư duy, chỉ chú trọng đến lượt xem. Trong ngành công nghiệp điện ảnh và truyền hình, theo quan điểm của một số chuyên gia, dữ liệu, các chủ đề thịnh hành và các cuộc thảo luận là tất cả, và họ dường như rất quan tâm đến chi phí để thu hút lượng truy cập này. Với tư duy này, phẩm giá của người đã khuất, sự thuần khiết của nghệ thuật và trải nghiệm của khán giả đều có thể bị lu mờ bởi lợi nhuận. Họ sở hữu một chuỗi ngành công nghiệp hoàn chỉnh, các chủ đề được tạo ra bằng cách tán tỉnh, sự nổi tiếng được tạo dựng bằng cách làm giả, và danh tiếng đạt được thông qua tiếp thị. Theo quan điểm của họ, việc gắn mác tác phẩm sau khi mất của Chu Duyen Duyen là một chủ đề nóng, có thể ngay lập tức khơi mào tranh luận. Việc nó có đúng đắn về mặt đạo đức hay tôn trọng hay không không phải là yếu tố quan trọng hàng đầu. Hành vi thiển cận này không chỉ vi phạm đạo đức nghề nghiệp cơ bản của nghệ sĩ mà còn vượt quá giới hạn của trật tự công cộng và các chuẩn mực đạo đức tốt đẹp. Việc sáng tạo và phổ biến tác phẩm nghệ thuật cần mang nhiều trách nhiệm xã hội và giá trị văn hóa hơn. Nó nên hướng đến thẩm mỹ lành mạnh và truyền tải những giá trị tích cực thay vì phân tích mọi thứ thành những mảnh vụn bắt mắt trong cơn cuồng loạn của giao thông. Khi việc quảng bá một tác phẩm dựa vào việc lợi dụng cái chết của một diễn viên tận tụy để thu hút sự chú ý, bản thân điều đó đã là sự phủ nhận giá trị của tác phẩm. Thực tế, cách tốt nhất để tưởng nhớ bà Chu Duyen Duyen là gạt bỏ cái mác bi thảm tác phẩm sau khi bà qua đời và nghiêm túc xem xét thảo luận về vai diễn Gao Xue Mei mà bà đã thể hiện trong bộ phim Chuyện lớn ở thị trấn nhỏ. Qua những đoạn trailer đã được phát hành, diễn xuất của cô ấy rất tinh tế và đầy căng thẳng. Cô ấy thổi hồn vào nhân vật chỉ bằng vài ánh mắt và cử chỉ. Những màn trình diễn mà bà để lại trong giai đoạn cuối đời chính là dấu chấm hết cho sự nghiệp nghệ thuật của bà, và cũng là cách để khán giả biết đến và tưởng nhớ bà. Sự tận tâm của cô ấy nên được phản ánh trong mọi cuộc thảo luận về vai diễn và kỹ năng diễn xuất của cô ấy, chứ không phải trong những lời quảng cáo khô khan với những cụm từ như quay phim trong khi chiến đấu với bệnh ung thư hay tác phẩm cuối cùng của cô ấy. Vở kịch lố bịch này cũng đóng vai trò như một lời cảnh tỉnh cho tất cả các chuyên gia điện ảnh và truyền hình. Sự phẫn nộ của khán giả đã vạch ra một ranh giới rõ ràng, lưu lượng truy cập không thể không có giới hạn và tiếp thị không thể thiếu lương tâm. Khi năm sắp kết thúc và Tết Nguyên đán đang đến gần, nữ diễn viên Triệu Lệ Dĩnh lại có thêm một bộ phim truyền hình mới sắp ra mắt. Sao thị trấn nhỏ, sự kiện lớn sao? Bộ phim đã tạo được tiếng vang lớn ngay cả trước khi công chiếu, khiến người hâm mộ háo hức chờ đợi. Phim có sự tham gia của Hoàng Hiểu Minh trong vai nam chính và Triệu Lệ Dĩnh trong vai nữ chính. Phim lấy bối cảnh những năm 1980. Triệu Lệ Dĩnh vào vai Lý Khâu Mục, một nữ cán bộ giỏi giang và thẳng thắn, có tính cách rất đáng mến. Hoàng Hiểu Minh vào vai Trịnh Đức Thành, người cùng với Lý Khâu Mục dẫn dắt dân làng đến sự thịnh vượng, cuối cùng đạt được cuộc sống thoải mái. Triệu Lệ Dĩnh đã cắt tóc ngắn cho vai diễn này và hầu như không trang điểm, nhưng vẻ đẹp của cô vẫn tỏa sáng. Nhìn vào trailer, cô và Hoàng Hiểu Minh có sự ăn ý tuyệt vời, và trang phục cùng phong cách của họ đã thể hiện hoàn hảo tinh thần của những năm 1980. Triệu Lệ Dĩnh đã đóng nhiều vai diễn về nông thôn, mỗi vai đều có nét riêng biệt. Trong loạt phim này, cô vào vai Lý Khâu, một nhân vật vừa đáng yêu vừa mạnh mẽ. Đối mặt với khó khăn từ người khác, cô vẫn giữ được sự bình tĩnh và tháo vát, giải quyết vấn đề bằng khả năng của chính mình. Lòng tốt của cô được tôi luyện bằng sự sắc sảo. Cô tận tâm với công việc và duy trì mối quan hệ hòa thuận với hàng xóm. Bộ phim Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn rất gần gũi và phản ánh chính xác cuộc sống nông thôn. Đạo diễn rõ ràng đã bỏ rất nhiều công sức vào đó, ngay cả những chiếc tivi và xe đạp trong phim cũng đều từ những năm 1980. Đạo diễn của Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn là Tôn Hào, một đạo diễn tài năng đã đạo diễn nhiều bộ phim truyền hình kinh điển và khởi đầu sự nghiệp của nhiều diễn viên. Triệu Lệ Dĩnh, ở độ tuổi còn rất trẻ, đã đóng vai chính trong nhiều bộ phim truyền hình, mỗi bộ phim đều là một tác phẩm kinh điển, không được đào tạo bài bản, chỉ là một cô gái quê mùa. Cô đã tạo dựng được sự nghiệp thành công bằng chính khả năng của mình. Cô đã giành được nhiều giải thưởng và được nhiều đạo diễn và những nhân vật gạo cội công nhận.
Dù sở hữu khối tài sản và danh tiếng khổng lồ, Triệu Lệ Dĩnh vẫn giữ thái độ khiêm tốn và chăm chỉ, không ngại khó khăn, và mỗi năm đều tham gia đóng nhiều phim điện ảnh và truyền hình, mỗi tác phẩm đều mang một nét riêng biệt. Các vai diễn của Triệu Lệ Dĩnh hầu hết đều mang tính tích cực, mang đến cho người xem cảm giác lạc quan và chăm chỉ, hoàn toàn phù hợp với tính cách của cô. Cô không bao giờ thỏa hiệp với số phận, luôn đối mặt với khó khăn và không bao giờ than phiền về xuất thân của mình. Trong những năm gần đây, các bộ phận liên quan đã nỗ lực giải quyết tình trạng hỗn loạn trong lĩnh vực văn hóa và giải trí, kiên quyết chống lại các hành vi bất hợp pháp và phi đạo đức, đồng thời ngăn chặn các hoạt động giải trí quá mức. Những chiêu trò tiếp thị lợi dụng người đã khuất để thu hút sự chú ý là những thói quen xấu cần phải chống lại và từ bỏ. Thành công của một bộ phim truyền hình cuối cùng phụ thuộc vào chất lượng cao và thái độ chân thành của nó. Mọi nỗ lực đi đường tắt hoặc vượt qua giới hạn cuối cùng đều sẽ phản tác dụng, khiến mọi nỗ lực của tất cả những người tham gia trở nên vô ích.